Đây là chiếc C-17 Globemaster, loại máy bay vận tải duy nhất trên thế giới hiện nay có thể thực hiện đồng thời cả nhiệm vụ chiến lược và nhiệm vụ chiến thuật. Tầm bay của nó lên tới 11.000 km, có thể nhanh chóng điều phối quân đội từ nội địa đến các căn cứ quân sự hậu phương để đáp ứng nhu cầu triển khai chiến lược. Đồng thời, nhờ thiết kế ưu việt cùng khả năng cất hạ cánh đường băng ngắn STOL, C-17 có thể hạ cánh trên nhiều loại mặt đường chưa được chuẩn bị kỹ lưỡng. Quãng đường hạ cánh ngắn nhất chỉ cần khoảng 900 m đường băng, giúp hiện thực hóa nhiệm vụ vận tải chiến thuật từ căn cứ đến thẳng chiến trường tiền tuyến, lấp đầy hoàn hảo khoảng trống giữa máy bay vận tải chiến thuật C-130 và máy bay vận tải chiến lược C-5. Tải trọng tối đa của nó lên tới 77 tấn, có thể thả dù hơn 100 lính dù, chở theo 3 trực thăng vũ trang Apache, thậm chí có thể tải được xe tăng chủ lực dòng M1 nặng hơn 60 tấn, nâng cao đáng kể khả năng điều động quân sự bằng đường không trên toàn cầu của quân đội Mỹ. Đồng thời, C-17 cũng là máy bay chuyển thương quan trọng nhất của quân đội Mỹ, có thể vận chuyển tối đa 54 thương binh cùng nhân viên y tế. Theo thống kê, hơn 98% số thương binh được chuyển viện bằng loại máy bay này đã sống sót. Phía Ấn Độ láng giềng đã gạt chiếc Il-76 sang một bên không mua, khăng khăng đòi mua chiếc C-17 dù đắt hơn gấp 3 lần. Vậy C-17 rốt cuộc là một chiếc máy bay vận tải như thế nào? Chào mừng đến với Beam & Mer Military. Hôm nay chúng ta hãy cùng nói về C-17 Globemaster. Năm 1948, tại Berlin, ba nước Mỹ, Anh và Pháp đã đi đầu trong việc thực hiện cải cách tiền tệ ở Tây Berlin, nhằm mục đích trước tiên là ổn định thị trường kinh tế đang hỗn loạn của Đức và đối trọng lại với Liên Xô. Điều này khiến mối quan hệ giữa Liên Xô và các nước phương Tây xấu đi nhanh chóng. Vào tháng 6, quân đội Liên Xô đã phong tỏa tất cả các tuyến giao thông đường bộ và đường thủy từ khu vực do phe đồng minh kiểm soát dẫn đến Tây Berlin, làm bùng nổ cuộc khủng hoảng quốc tế lớn đầu tiên của thời kỳ chiến tranh lạnh. Thời gian trôi qua, tình hình ở Tây Berlin ngày càng trở nên tồi tệ. Nguồn cung cấp lương thực và than đá cho toàn thành phố đã bị cắt đứt. Tây Berlin mỗi ngày cần tới 30.000 tấn lương thực, sữa, than đá, xăng dầu và các nhu yếu phẩm khác. Dường như không còn cách nào để vận chuyển đồ tiếp tế cho cư dân Tây Berlin. Ngày 29 tháng 6 năm 1948, phe đồng minh đưa ra một kế hoạch mới. Họ quyết định tiến hành một cuộc không vận chưa từng có trong lịch sử để cung cấp các nhu yếu phẩm cho Tây Berlin. Phía Liên Xô tin rằng không thể nào chỉ dựa vào đường hàng không để cung cấp cho một thành phố có 2,5 triệu dân. Họ cho rằng dòng lưu chuyển hàng hóa quy mô lớn như vậy bắt buộc phải đi qua đường sắt và đường bộ. Do đó, 3 hành lang bay dẫn đến Tây Berlin đã không bị đóng cửa, và điều này đã trao cơ hội cho phe đồng minh. Tuy nhiên, kế hoạch này không đơn giản như tưởng tượng. Nó đòi hỏi một số lượng khổng lồ máy bay vận tải. Quân đội Mỹ đã điều động một phi đội gồm 225 chiếc C-54, phối hợp cùng các nước đồng minh khác, bắt đầu không vận hàng hóa. Trong vòng một năm, họ đã thực hiện 278.228 chuyến bay, cung cấp cho Tây Berlin 2.326.406 tấn hàng hóa, bao gồm nhiên liệu và lương thực. Kế hoạch ban đầu là thả 3.475 tấn hàng tiếp tế mỗi ngày, nhưng đến mùa xuân năm 1949, lượng vận chuyển thực tế hàng ngày thường tăng gấp đôi. Mức cao nhất đạt được trong một ngày lên tới 12.941 tấn. Đến mùa xuân năm 1949, hiệu quả của cuộc không vận bắt đầu hiện rõ. Sau tháng 4, lượng hàng hóa được vận chuyển bằng đường hàng không thậm chí còn vượt quá lượng hàng hóa được vận chuyển bằng đường sắt vào thành phố trước đó. Thành công của cuộc không vận Berlin đã khiến lệnh phong tỏa của Liên Xô trở nên vô nghĩa. Do đó, vào tháng 5 năm 1949, lệnh phong tỏa đối với Tây Berlin đã được dỡ bỏ hoàn toàn. Thắng lợi to lớn của cuộc không vận này đã giúp quân đội Mỹ nhận thức sâu sắc về vai trò của máy bay vận tải trên chiến trường tương lai. Trong 20 năm tiếp theo, lực lượng máy bay vận tải của không quân Mỹ đã tăng trưởng mạnh mẽ. Việc tăng cường khả năng cơ động vận tải đường không sẽ đảm bảo tốt hơn năng lực của các lực lượng quy ước, giúp chúng ta phản ứng với mọi vấn đề ở bất kỳ đâu trên toàn cầu ngay khi nhận lệnh. Các máy bay vận tải chiến lược như C-5 và C-141 chịu trách nhiệm vận chuyển đường dài một lượng lớn vật tư từ nội địa đến các căn cứ quân sự ở hậu phương.
Sau khi đến nơi, hàng hóa phải được bốc dỡ và chuyển sang máy bay vận tải chiến thuật C-130 để vận chuyển đến các sân bay tiền tuyến có điều kiện kém hơn hoặc thả dù trực tiếp xuống bãi đất trống. Trong suốt thời kỳ chiến tranh lạnh, hoạt động vận tải của quân đội Mỹ đều phải chia làm 2 bước như vậy. Điều này tỏ ra quá rườm rà trong một số nhiệm vụ vận chuyển khẩn cấp. Vào cuối những năm 1970, Bộ Quốc phòng Mỹ mong muốn có một loại máy bay vận tải mới có thể đáp ứng đồng thời cả hai nhu cầu vận chuyển này. Về mặt chiến thuật, yêu cầu máy bay không cần hạ cánh ở các sân bay chính mà có thể bay thẳng ra tiền tuyến, bỏ qua bước trung chuyển hàng hóa, từ đó giảm đáng kể thời gian vận chuyển. Về mặt thiết kế, nhiệm vụ đầu tiên của đội ngũ thiết kế là phải làm cho máy bay mới đủ kiên cố và bền bỉ để hoạt động tại các sân bay tiền tuyến, đồng thời phải có khả năng cất hạ cánh đường băng ngắn, vì đường băng tại đây thường chỉ dài khoảng 1 km. Về mặt chiến lược, máy bay vẫn phải đáp ứng tải trọng lớn và tầm bay xa, có thể trực tiếp chở xe tăng và vật tư hạng nặng của Mỹ ra tiền tuyến. Năm 1981, Lầu Năm Góc hay Ngũ Giác Đài mời thầu. 3 công ty gồm Boeing, McDonnell Douglas và Lockheed bắt đầu cạnh tranh cho dự án máy bay vận tải mới này. 8 tháng sau, McDonnell Douglas đã giành được hợp đồng. Lầu Năm Góc yêu cầu máy bay mới phải được đưa vào sử dụng trong vòng 6 năm. Tuy nhiên, việc chế tạo chiếc máy bay này khó khăn hơn tưởng tượng rất nhiều. Do những yêu cầu khắt khe về hiệu suất khi đấu thầu, thậm chí nhiều nhân vật trong quân đội đã cho rằng đây là hành động lãng phí hàng tỷ đô la vào một dự án không thể thành công. Ban đầu, McDonnell Douglas dự kiến sẽ bay thử trong vòng 22 tháng, nhưng sau 1 năm, họ nhận ra hoàn toàn không thể chế tạo nhanh như vậy. Các vấn đề kỹ thuật mới ngày càng phát sinh nhiều hơn, kéo theo đó là chi phí không ngừng leo thang. Kế hoạch nhanh chóng bị đội vốn hơn 500 triệu đô la, dẫn đến sự phản đối gay gắt từ Quốc hội. C-17 là một dự án lãng phí vô bổ, trị giá 40 tỷ đô la. Và theo lời bạn tôi ở Jenskin, nó chẳng khác gì một chiếc xe sang đưa rước, Town Car, dành cho không quân. Ngày 15 tháng 9 năm 1991, tại Long Beach, California, chiếc C-17 đã sẵn sàng cho màn ra mắt đầu tiên. Các quan chức cấp cao của không quân Mỹ đều có mặt để ủng hộ dự án đang ngàn cân treo sợi tóc này. Chuyến bay đầu tiên có ý nghĩa sống còn đối với C-17, quyết định trực tiếp xem dự án này có thể tiếp tục tồn tại hay sẽ bị khai tử. Gã khổng lồ nặng hơn 100 tấn bắt đầu lăn bánh và cất cánh trên đường băng. Thật may mắn, mọi chuyện diễn ra suôn sẻ. C-17 cất cánh thành công đúng theo các yêu cầu hành trình dự kiến, bay vượt qua các dãy núi, thực hiện hành trình bay và cuối cùng hạ cánh an toàn. Tuy nhiên, thành công của chuyến bay đầu tiên không giải quyết được gốc rễ vấn đề. 1 năm sau, cánh của C-17 gặp sự cố nghiêm trọng trong quá trình thử nghiệm tĩnh static test. Cánh máy bay bị gãy và xuất hiện nhiều hỏng hóc khi mới chỉ đạt 128% tải trọng thiết kế tối đa, thấp hơn mức yêu cầu vận hành bắt buộc là 150%. Cộng thêm hiện tượng rò rỉ nhiên liệu được phát hiện ở khu vực giá treo động cơ, McDonnell Douglas buộc phải rót thêm vốn đầu tư khổng lồ để thiết kế và chế tạo lại những phần khiếm khuyết của C-17. Tháng 7 năm 1995, tại căn cứ không quân Charleston, Nam Carolina, McDonnell Douglas đứng trước cơ hội cuối cùng để cứu vãn chiếc máy bay của mình. 8 chiếc C-17 sẽ phải trải qua các bài kiểm tra nghiêm ngặt trong suốt 30 ngày đêm. Các phi công phải bay liên tục không ngừng nghỉ để thử thách giới hạn của C-17. Nhiệm vụ bao gồm thả dù các loại hàng hóa, hạ cánh trên môi trường sa mạc khắc nghiệt để dỡ xe tăng, cùng tất cả các bài kiểm tra cực hạn khả thi khác. Cuối cùng, không quân Mỹ nhận thấy C-17 về cơ bản đã đáp ứng mọi yêu cầu, thậm chí ở nhiều phương diện còn vượt xa mong đợi. Chiếc máy bay này cuối cùng đã thuận lợi chính thức gia nhập biên chế không quân Mỹ. C-17 Global Master dài 53m, cao 16,8m, sải cánh 51,8m, trọng lượng cất cánh tối đa là 258 tấn, tải trọng hàng hóa tối đa khoảng 77 tấn. Trần bay thực tế đạt 13.700m, tầm bay khi không tải là 11.600 km. Máy bay được trang bị 4 động cơ phản lực cánh quạt Pratt & Whitney F117,
Mỗi động cơ cung cấp lực đẩy 18 tấn. Với sức mạnh to lớn khi cất cánh, nó gần như có thể leo cao theo phương thẳng đứng. Tốc độ bay tối đa đạt 830 km/h. C-17 được trang bị 12 phanh carbon toàn phần, phối hợp cùng hệ thống cánh tà khổng lồ, giúp thay đổi hướng luồng khí để cung cấp thêm lực nâng. Cộng thêm bộ phận thổi ngược Thrust Reversers được thiết kế độc đáo, có thể giúp một chiếc C-17 đầy tải dừng lại trong phạm vi chưa đầy 500 mét. Khi bật chế độ thổi ngược, nó thậm chí có thể tạo ra những cơn lốc xoáy nhỏ ngay tại cửa hút gió động cơ. Khi C-17 hạ cánh trên các đường băng dã chiến đầy cát, bộ phận thổi ngược của cả 4 động cơ sẽ dẫn luồng khí xả hướng lên trên, ngăn chặn việc hút vào bất kỳ mảnh vụn nào có thể gây hại cho máy bay. Việc cất hạ cánh khó khăn như vậy đòi hỏi yêu cầu rất cao đối với hệ thống cảng đáp. C-17 được trang bị hệ thống cảng đáp vô cùng chắc chắn, bao gồm một cảng đáp mũi đơn trụ với 2 lốp Dunlop, kết hợp với 2 bộ cảng đáp chính phía sau, loại trụ đôi nối tiếp, mỗi trụ có 3 bánh xe, tổng cộng có 14 bánh xe, mỗi bánh xe nặng gần 170 kg. C-17 phức tạp, đòi hỏi công tác bảo trì hậu cần khổng lồ. Trước và sau mỗi chuyến bay đều phải kiểm tra toàn diện hệ thống phanh. Mỗi cụm phanh đều có một chỉ báo độ mòn dễ kiểm tra. Khi độ mòn càng lớn, thanh chỉ báo này sẽ càng ngắn đi, cho đến khi nó nằm ngang bằng với tấm kim loại, nghĩa là đã đến lúc phải thay phanh. Cứ mỗi 180 ngày, C-17 phải trải qua một đợt kiểm tra toàn diện kéo dài 4 ngày để loại bỏ bất kỳ khiếm khuyết tiềm ẩn nào của máy bay. Để thuận tiện cho việc bốc xếp hàng hóa, sàn của C-17 có thể dễ dàng lật ngược sang mặt có lắp các con lặn, cho phép sử dụng xe nâng quân sự, cây loader để đẩy các kiện hàng pallet lớn vào trong. Máy bay còn có thể chở nhiều loại phương tiện chiến đấu như xe Humvee hay xe tăng M1. Về khả năng chở quân, sau khi lắp thêm ghế vào giữa khoang hàng, C-17 có thể chở tối đa 140 binh sĩ. Ngoài ra, C-17 còn có thể hoạt động như một bệnh viện bay. Nó sở hữu các tính năng mà những máy bay khác không có, như hệ thống oxy y tế, kiểm soát nhiệt độ, nút gọi y tá và hệ thống giá treo cáng thương phân tầng. Các giá treo này được chia làm 4 tầng, có thể lắp đặt tối đa 12 cọc giá, tương đương với khả năng chở 48 thương binh. Ngày 3 tháng 7 năm 2003, tại căn cứ không quân Balad ở phía bắc Baghdad, một chiếc C-17 nhận được lệnh khẩn cấp, phải đưa một binh sĩ bị chấn thương vùng đầu về Mỹ điều trị ngay lập tức. Chở người và chở hàng là hai phương thức bay hoàn toàn khác nhau. Đặc biệt với thương binh, phi công không chỉ cần đảm bảo tốc độ mà còn phải giữ máy bay êm ái. Nhưng lần này, độ cao bay cũng là yếu tố sống còn. Máy bay càng lên cao, không khí càng loãng và giãn nở. Hãy tưởng tượng đầu người bị thương như một quả bóng bay. Khi độ cao tăng lên, quả bóng sẽ phình to ra, gây nguy hiểm đến tính mạng. Thông thường, C-17 bay hành trình ở độ cao khoảng 12.000 mét, 39.000 feet. Tuy nhiên, đội ngũ y tế yêu cầu áp suất trong khoang không được thấp hơn 0,87 atm atmosphere. Mặc dù có hệ thống điều áp tốt, nhưng để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho thương binh, chiếc C-17 buộc phải hạ độ cao xuống bay hành trình ở mức 7.000 mét. Điều này dẫn đến lượng nhiên liệu tiêu thụ tăng vọt. Nhưng tính mạng thương binh không cho phép chậm trễ, chiếc C-17 buộc phải thực hiện tiếp nhiên liệu trên không ngay trên bầu trời nước Anh. Rất may mắn, mọi việc diễn ra suôn sẻ. Sau 22 giờ cất cánh, chiếc C-17 đã hạ cánh an toàn xuống căn cứ không quân Andrews, Mỹ. Xe cứu thương đã chờ sẵn trên đường băng. Người lính ấy đã được cứu sống thành công. Khi C-17 vận chuyển xe Humvee theo cách thông thường, quy trình khá đơn giản. Chỉ cần lái xe lên máy bay và cố định lại bằng xích sắt. Tuy nhiên, so với việc đó, kỹ thuật thả dù hàng hóa, airdrop, lại đòi hỏi các thao tác phức tạp hơn nhiều. Trước tiên, tổ bay phải đưa xe Humvee lên các pallet chuyên dụng hạng nặng, siết chặt các dây đai chẳng buộc, lắp đặt hệ thống dù và khóa chặt pallet xuống sàn máy bay. C-17 có thể thực hiện động tác nghiêng tới 60 độ, tạo ra lực quá tải 2G, gấp đôi trọng lực. Điều này khiến trọng lượng của hàng hóa đột ngột tăng gấp đôi so với bình thường. Nếu không được cố định kỹ càng,
hàng hóa có thể văng ra và va đập vào thân máy bay, gây ra hậu quả thảm khốc. Khi đến địa điểm thả dù, C-17 sẽ hạ cửa dốc phía sau xuống và các phương tiện sẽ lần lượt trượt ra ngoài. Ngay khi trượt đến cuối dốc, dù sẽ tự động bung ra. Tổ bay sẽ tính toán tốc độ và độ cao tối ưu cho việc thả dù, đảm bảo hàng hóa tiếp đất chính xác tại vị trí được chỉ định. Năm 2001, Tổng thống Bush đã ra lệnh tiến hành các cuộc tấn công nhằm vào lực lượng Taliban bên trong lãnh thổ Afghanistan. Bối cảnh lịch sử, đây là sự kiện mở màn cho chiến dịch tự do bền vững Operation Enduring Freedom vào ngày 7 tháng 10 năm 2001, chưa đầy một tháng sau sự kiện 11/9. Mục tiêu là tiêu diệt Al-Qaeda và lật đổ chế độ Taliban đang che giấu Osama Bin Laden. Hơn 2 tuần trước, tôi đã đưa ra một loạt các yêu cầu rõ ràng và cụ thể cho các thủ lĩnh Taliban. Không một yêu cầu nào trong số đó được đáp ứng. Và giờ đây, Taliban sẽ phải trả giá. Không chỉ tiến hành các cuộc tấn công quân sự vào Taliban, để người dân Afghanistan hiểu rằng Mỹ coi Taliban là kẻ thù chứ không phải nhân dân Afghanistan, C-17 đã thực hiện các nhiệm vụ viện trợ nhân đạo. Tháng 10 năm 2001, 2 chiếc C-17 chở đầy hàng tiếp tế cất cánh từ Đức, bay thẳng đến Afghanistan. Đây là lần thả dù tác chiến đầu tiên của C-17. Để tránh hỏa lực phòng không thô sơ của Taliban, C-17 luôn duy trì độ cao bay trên 12.000 mét. Chưa từng có máy bay vận tải nào thực hiện thả dù ở độ cao này. Việc mở cửa khoang ở độ cao 10.000 mét khiến không khí loãng trở nên chết người đối với con người. Do đó, phi hành đoàn phải đeo mặt nạ dưỡng khí trước đó 1 giờ. Sau 10 giờ bay, khi đến bầu trời Afghanistan, chiếc C-17 hơi ngóc mũi lên cao và bắt đầu thả hàng, chuyển một lượng lớn lương thực đến tay người tị nạn Afghanistan, hoàn thành nhiệm vụ một cách thuận lợi. Việc thả lính dù hoàn toàn khác biệt so với thả hàng hóa. C-17 có thể chở hơn 100 lính dù với trang bị đầy đủ. Chỉ riêng trọng lượng trang thiết bị và dù của mỗi người đã lên tới gần 40 kg. Nhiệm vụ thả lính dù yêu cầu C-17 phải duy trì độ cao bay dưới 1.000 mét. Khi đến không phận vùng thả, chỉ huy nhảy dù Jump Master sẽ ra lệnh cho lính dù chuẩn bị và mở cửa khoang ở hai bên thân máy bay. Do tiếng ồn trong khoang thường rất lớn, mọi giao tiếp đều phải dựa vào ký hiệu tay. Trong nhiệm vụ này, C-17 bay ổn định ở độ cao 500 m với tốc độ 240 km/h. Khi đèn chỉ thị chuyển sang màu xanh, các lính dù bắt đầu xuất phát. Từng tốp lính dù nối đuôi nhau lao ra khỏi máy bay, lơ lửng trên không trung khoảng 1 phút rồi tiếp đất an toàn. Trong cuộc chiến tranh Iraq năm 2003, chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ không đồng ý cho quân đội Mỹ tiến vào Iraq từ biên giới nước này. Do đó, quân đội Mỹ đã quyết định thực hiện một cuộc đổ bộ đường không để đưa lực lượng vào miền Bắc Iraq. 5 chiếc C-17 chở thiết bị hạng nặng và 10 chiếc C-17 chở 1.000 lính dù dưới sự hộ tống của tiêm kích F-18 và máy bay ném bom B-52 đã bay về phía Iraq. Dưới sự che chở của màn đêm, họ đã thả dù thành công đợt quân đầu tiên xuống địa điểm được chỉ định, căn cứ Basumain. Trong 4 ngày tiếp theo, đội bay C-17 tiếp tục vận chuyển hơn 400 phương tiện cơ giới, 3.000 tấn thiết bị và thêm 2.000 binh sĩ, đảm bảo lực lượng này có thể tiến quân về phía nam hướng tới Baghdad. Sự kiện này một lần nữa chứng minh tầm quan trọng của C-17. Là loại máy bay vận tải duy nhất trên thế giới, vừa có khả năng chiến lược, vừa có khả năng chiến thuật. C-17 chắc chắn là một thiết kế thành công. Trên phạm vi toàn cầu, C-17 cũng có rất nhiều khách hàng, bao gồm Vương quốc Anh, Canada, Qatar, Ấn Độ cùng các quốc gia khác, tổng cộng 8 nước sở hữu. Có thể dự đoán rằng dòng máy bay này sẽ còn hoạt động tích cực trên tuyến đầu vận tải trong thời gian dài và giữ vững danh hiệu bá vương hoàn cầu Globe Master của mình. Đó là toàn bộ nội dung của video ngày hôm nay. Các bạn muốn xem chủ đề gì trong video tiếp theo? Hãy để lại bình luận cho tôi biết nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Cũng giống như C-17 có thể hoạt động bền bỉ trên mọi địa hình khắc nghiệt, anh em cũng cần một trang phục đủ trâu bò và linh hoạt cho riêng mình. Giới thiệu với anh em mẫu quần kaki jogger đa năng này.
Với chất liệu kaki dày dặn nhưng co giãn tối đa, thiết kế form jogger gọn gàng giúp anh em thoải mái vận động, leo trèo hay di chuyển đường dài mà không lo gò bó. Bụi bặm, nam tính và sẵn sàng cho mọi nhiệm vụ hàng ngày. Nhấn ngay vào link bên dưới để trang bị cho mình một chiếc nhé!